Sau 4 năm, lần đầu tiên ba ông lớn Mỹ Nhật Hàn họp thượng đỉnh, mục đích của cuộc gặp này là gì? Tại Hồng Kông, cảnh sát bắt giữ cựu tổng biên tập Apple Daily. Ở Đài Loan, liên tiếp chịu nhiều sức ép từ Trung Quốc, Đài Loan tiếp tục cho một máy bay huấn luyện mới tập trận ở Cao Hùng. Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố mở lại thị trấn mà Varosa, đây vốn là lằn ranh đỏ đối với chính phủ Cyprus ở miền nam hòn đảo này. Covid-19 vẫn đang làm nhiều quốc gia quay cuồng, nhưng bao giờ đại dịch kết thúc thì vẫn là một câu hỏi lớn, khi mà mới đây WHO tuyên bố biến thể Delta sắp thành chủng thống trị toàn cầu. Các thông tin đáng chú ý khác. Trung Quốc triệu tập Tencent, Alibaba, Kuaishou vì phát tán nội dung không phù hợp. Trung Quốc ban hành biện pháp hỗ trợ chính sách sinh con thứ ba. Cũng liên quan đến vấn đề này, nhằm thúc đẩy việc tăng dân số, Iran cho ra mắt ứng dụng mai mối. Chủ tịch COP26 nói rằng các quốc gia phát triển nên đưa điện than vào dĩ vãng. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, vào ngày 21 tháng 7 vừa qua, tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman, người đồng cấp Nhật Bản Takeo Mori và Thứ trưởng Ngoại giao thứ nhất của Hàn Quốc Choi Jong-gun đã tiến hành hội nghị ba bên. Bộ Ngoại giao Mỹ ra tuyên bố cho biết, trong hội nghị này, ba nước đã cam kết làm sâu sắc hợp tác ba bên nhằm đối phó với cuộc khủng hoảng biến đổi khí hậu, ứng phó với dịch bệnh và phục hồi kinh tế. Các đồng minh cũng thảo luận về cam kết chung hướng tới hoàn tất mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Vào ngày 21 tháng 7 vừa qua, tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman, người đồng cấp Nhật Bản Takeo Mori và Thứ trưởng Ngoại giao thứ nhất của Hàn Quốc Choi Jong-gun đã tiến hành hội nghị ba bên. Trong hội nghị này, thì ba nước đã cam kết làm sâu sắc hợp tác ba bên nhằm đối phó với cuộc khủng hoảng biến đổi khí hậu, ứng phó với dịch bệnh và phục hồi kinh tế. Các đồng minh cũng thảo luận về cam kết chung hướng tới hoàn tất mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Triều Tiên đã bác bỏ hết những giải pháp ngoại giao với Mỹ kể từ khi ông Biden nhậm chức thay ông Trump. Trước đây thì khi còn tại vị, ông Trump đã có 3 cuộc họp thượng đỉnh với nhà lãnh đạo Kim Jong-un, làm dấy lên hy vọng về một số bước đột phá trong tiến trình phi hạt nhân hóa. Thứ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Choi Jong-gun mô tả vấn đề hạt nhân Triều Tiên là một cuộc chơi dài hơi, cần sự kiên nhẫn. Trong khi đó, thì Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman nói rằng Mỹ đã sẵn sàng giao chiến với Triều Tiên. Bà nhấn mạnh thì phía Mỹ rất mong Triều Tiên có phản hồi tích cực. Các đồng nghiệp của bà đã nói là cần kiên nhẫn, nhưng theo bà, sự kiên nhẫn của Mỹ lúc này đã không còn nhiều. Còn tại Hồng Kông vừa qua, truyền thông địa phương cho biết cảnh sát của đặc khu này tuyên bố họ đã bắt giữ một cựu tổng biên tập báo Apple Daily 51 tuổi vì cáo buộc ông này âm mưu thông đồng với nước ngoài hoặc các thế lực nước ngoài gây nguy hiểm an ninh quốc gia. Đây là vụ bắt giữ mới nhất trong cuộc điều tra nhằm vào tờ báo Apple Daily do ông trùm truyền thông Jimmy Lai thành lập vào năm 1995 và đã đóng cửa vào cuối tháng 6 vừa qua. Vừa qua, thì cảnh sát của đặc khu hành chính Hồng Kông tuyên bố họ đã bắt giữ một cựu tổng biên tập báo Apple Daily, 51 tuổi, vì cáo buộc ông này âm mưu thông đồng với nước ngoài hoặc các thế lực nước ngoài gây nguy hiểm an ninh quốc gia. Đây là vụ bắt giữ mới nhất trong cuộc điều tra nhằm vào tờ báo Apple Daily do ông trùm truyền thông Jimmy Lai thành lập vào năm 1995 và đã đóng cửa vào cuối tháng 6 vừa qua. Trước đó, vào ngày 17 tháng 6, thì 500 cảnh sát Hồng Kông cũng đã đột kích và bắt giữ 5 quản lý cấp cao của Apple Daily, bao gồm tổng biên tập Ryan Lowe, 47 tuổi. Tờ báo Hồng Kông sau đó in ấn bản cuối cùng vào ngày 24 tháng 6. Cảnh sát đã niêm phong tài sản và kiểm tra máy tính trong tòa soạn nhiều giờ liền vì nghi ngờ hàng chục bài báo vi phạm luật an ninh mới của Hồng Kông. Nhiều bài viết được cho là kêu gọi các quốc gia áp đặt lệnh biện pháp trừng phạt chống lại Hồng Kông và Trung Quốc. Theo một nguồn tin giấu tên thì phần lớn bài báo đều trích dẫn lại các bài bình luận và ý kiến. Số ít khác thì viết bởi người sáng lập tờ báo, ông trùm truyền thông Jimmy Lai. Thưa quý vị, trong bối cảnh liên tục phải chịu sức ép từ Trung Quốc, Đài Loan đang tăng cường sản xuất vũ khí. Mới đây, máy bay huấn luyện phản lực tiên tiến mới của hòn đảo có tên là Brave Eagle đã thực hiện các bài diễn tập ở thành phố Cao Hùng. Đây là một phần của đánh giá chiến thuật trước khi đưa vào sản xuất hàng loạt.
TVBS đưa tin vào lúc 8 giờ 7 phút sáng thứ Ba ngày 20 tháng 7, một chiếc Gray Eagle được hộ tống bởi một chiếc máy bay chiến đấu phòng vệ bản địa đã đến căn cứ không quân Cang Sang của Cao Hùng để thực hiện một loạt các cuộc thử nghiệm bất chấp cơn bão Infa đang chuẩn bị đổ bộ vào đất liền. Lúc 8 giờ 13 phút sáng và 8 giờ 15 phút sáng, máy bay huấn luyện thực hiện động tác chạm và di chuyển, cuối cùng hạ cánh lúc 8 giờ 20 phút. Qua chuyến diễn tập này thì các giảng viên của Học viện Không quân sẽ đánh giá khả năng hoạt động và tốc độ của máy bay, đồng thời đưa ra những thay đổi về đào tạo phi công trong tương lai. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc mới đây cho biết Gray Eagle sẽ thay thế chiến đấu cơ F-5 trong vòng 3 năm. Vào tháng 4 thì máy bay huấn luyện phản lực đã thực hiện các động tác lái taxi, chạy tốc độ cao trên mặt đất, diễn tập bay và các bài tập kiểm tra khác tại căn cứ không quân của Ji-han của Đài Đông. Trước đó, Chủ tịch Tập đoàn Phát triển Công nghiệp Hàng không Vũ trụ Hu Kai-hung cho biết sau khi kiểm tra độ ổn định và hiệu suất của máy bay, một nhóm đánh giá của không quân sẽ tiến hành các bài kiểm tra hoạt động tiếp theo. Ông cho biết thêm 2 chiếc Gray Eagle nữa sẽ được chế tạo vào cuối năm nay và bàn giao cho không quân. Vừa qua, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken bày tỏ sự ủng hộ đối với lãnh đạo phe đối lập Belarus, bà Svetlana Tikhanovskaya, trong một cuộc gặp tại thủ đô Washington cùng nhân vật giữ vai trò quan trọng số 3 tại Bộ Ngoại giao Mỹ là bà Victoria Nuland. Trong cuộc gặp, bà Tikhanovskaya kêu gọi Mỹ tăng cường gây áp lực về mặt kinh tế và chính trị đối với chế độ của Tổng thống Alexander Lukashenko. Trong một cuộc gặp tại thủ đô Washington, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken bày tỏ sự ủng hộ đối với lãnh đạo phe đối lập Belarus, bà Svetlana Tikhanovskaya. Bà Tikhanovskaya nhân cuộc gặp này cũng đã kêu gọi Mỹ tăng cường gây áp lực về mặt kinh tế và chính trị đối với chế độ của Tổng thống Alexander Lukashenko. Trên trang Twitter, bà Tikhanovskaya viết, "Tôi cảm ơn ông Blinken vì đã ủng hộ nguyện vọng dân chủ của Belarus." Bên cạnh đó, thì bà Tikhanovskaya cũng kêu gọi Nga đóng một vai trò mang tính xây dựng trong việc giải quyết khủng hoảng. Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cam kết sẽ tăng cường gây sức ép đối với Tổng thống Lukashenko, một đồng minh của Nga, người đã nắm quyền lực gần 3 thập kỷ tại Belarus. Mỹ, Liên minh châu Âu, Anh và Canada tháng trước đã cùng áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Belarus sau khi một máy bay chở khách của hãng Ryanair Ireland buộc phải hạ cánh ở Minsk với lý do bị đe dọa an ninh nhằm bắt giữ một nhà hoạt động đối lập có mặt trên chuyến bay. Một thông tin đáng lưu ý khác tại khu vực Trung Đông. Vừa qua, người đứng đầu khu vực ly khai Bắc Cyprus Ersin Tata cùng Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tuyên bố bắt đầu giai đoạn 2 kế hoạch mở rộng Varosha. Khu nghỉ dưỡng ven biển Varosha là vùng đất chia tách hai miền Nam Bắc của hòn đảo Cyprus, bị bỏ hoang kể từ năm 1974 và bị quân đội Thổ Nhĩ Kỳ phong tỏa bằng hàng rào thép gai. Việc mở lại khu nghỉ dưỡng được coi là lằn ranh đỏ đối với chính phủ Cyprus ở miền Nam hòn đảo này. Người đứng đầu khu vực ly khai Bắc Cyprus Ersin Tata cùng Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa qua đã tuyên bố bắt đầu giai đoạn 2 kế hoạch mở rộng Varosha. Khu nghỉ dưỡng ven biển Varosha là vùng đất chia tách hai miền Nam Bắc của hòn đảo Cyprus, bị bỏ hoang kể từ năm 1974 và bị quân đội Thổ Nhĩ Kỳ phong tỏa bằng hàng rào thép gai. Việc mở lại khu nghỉ dưỡng được coi là lằn ranh đỏ đối với chính phủ Cyprus ở miền Nam hòn đảo này. Phản ứng trước thông tin này, Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu Josep Borrell cho biết ông quan ngại sâu sắc trước những thông báo của Tổng thống Erdogan và ông Ersin Tata liên quan đến khu vực Varosha bị phong tỏa. Ông nhấn mạnh rằng một quyết định đơn phương không thể chấp nhận được nhằm mục đích thay đổi tình trạng của Varosha. Trong thông cáo báo chí của mình, EU đã kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ chấm dứt ngay lập tức các hạn chế về quyền tự do đi lại của lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hiệp Quốc tại Cyprus được áp đặt tại khu vực Varosha để phái bộ có thể tuần tra và thực hiện các hoạt động được giao phó. Nằm ở vùng đất giữa hai phần Nam Bắc bị chia cắt, khu nghỉ mát nổi tiếng Varosha thuộc thành phố Famagusta, nơi từng thu hút khách du lịch khắp thế giới, nhưng bị bỏ hoang từ nhiều chục năm nay do lệnh cấm lui tới. Chuyển sang một thông tin về đại dịch. Thưa quý vị, theo bản tin dịch tễ học hàng tuần của Tổ chức Y tế Thế giới WHO được công bố vào ngày 21 tháng 7, tính từ ngày 13 đến 20 tháng 7, biến thể Delta đã được phát hiện thêm ở 13 quốc gia, nâng tổng số quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận có ca nhiễm biến thể này lên con số là 124. Thêm vào đó, theo một nghiên cứu của Canada, nguy cơ tử vong khi mắc biến thể Delta cao hơn 137% so với các biến thể không thuộc loại VOC.
Theo bản tin dịch tễ học hàng tuần của Tổ chức Y tế Thế giới WHO được công bố vào ngày 21 tháng 7, tính từ ngày 13 tới ngày 20 tháng 7, biến thể Delta đã được phát hiện thêm ở 13 quốc gia, nâng tổng số quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận có ca nhiễm biến thể này lên con số 124. WHO nhấn mạnh khu vực ghi nhận các ca nhiễm biến thể cần quan tâm VOC gồm Alpha, Beta, Gamma và Delta tiếp tục được mở rộng. Trong đó nhận định rằng Delta sẽ nhanh chóng vượt qua các biến thể khác để trở thành chủng thống trị trên toàn cầu trong những tháng tới. Các chuyên gia y tế ghi nhận ngày càng nhiều dữ liệu cho thấy khả năng lây lan của biến thể Delta cao hơn so với các chủng không phải là VOC. Trong khi đó, WHO cho biết cơ chế của sự lây nhiễm cao này chưa rõ ràng. WHO cũng bày tỏ lo ngại về sự lây lan trên toàn cầu của cả 4 loại VOC, trong đó Alpha đã được phát hiện ở 180 quốc gia, Beta được ghi nhận ở 130 quốc gia, Gamma đã được phát hiện tại 78 quốc gia. Theo số liệu của WHO thì đã có hơn 3,4 triệu ca nhiễm COVID-19 mới và hơn 56.000 trường hợp tử vong trong tuần qua, với tỷ lệ tăng so với tuần trước tương ứng là 12% và 1%. Còn tại Nam Phi, mới đây, Bộ trưởng Văn phòng Tổng thống bà Khumbudzo Saveni cho biết các cuộc biểu tình chống phá chính phủ nổ ra trên khắp cả nước sau khi cựu Tổng thống Jacob Zuma ra trình diện cảnh sát để thụ án tù giam, đã khiến ít nhất 40.000 doanh nghiệp nước này bị ảnh hưởng và thiệt hại. Theo ước tính của chính phủ, nền kinh tế Nam Phi thiệt hại ước tính là 3,4 tỷ đô la Mỹ. Bộ trưởng Văn phòng Tổng thống Nam Phi bà Khumbudzo Saveni cho biết, các cuộc biểu tình chống phá chính phủ nổ ra trên khắp cả nước sau khi cựu Tổng thống Jacob Zuma ra trình diện cảnh sát để thụ án tù giam, đã khiến ít nhất 40.000 doanh nghiệp nước này bị ảnh hưởng và thiệt hại. Theo ước tính của chính phủ, nền kinh tế Nam Phi thiệt hại ước tính 3,4 tỷ đô la. Trong bài phát biểu trước lãnh đạo các doanh nghiệp, thì Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa cho biết bạo lực đã gây tác động tiêu cực lên hầu hết các lĩnh vực của nền kinh tế, đồng thời thừa nhận rằng chính phủ của ông đã không chuẩn bị trước các tình huống để có thể phản ứng nhanh khi bạo lực xảy ra. Hiện nay thì cuộc sống đã dần trở lại bình thường ở Nam Phi khi các tình nguyện viên và các nhóm cộng đồng bắt đầu dọn dẹp đống đổ nát, các cửa hàng mở cửa trở lại. Cho đến nay thì hơn 2.500 người đã bị bắt giữ liên quan đến các cuộc biểu tình, cướp bóc ở Nam Phi trong tuần qua, trong đó khoảng 200 đối tượng đã phải ra hầu tòa. Biểu tình và bạo lực cũng đã khiến ít nhất 215 người tại nước này thiệt mạng. Một số tin tức về kinh tế. Thưa quý vị, mới đây, giám đốc điều hành hãng sản xuất ô tô điện Tesla, tỷ phú Elon Musk cho biết công ty này có kế hoạch mở mạng lưới siêu sạc cho các loại xe điện khác vào cuối năm nay. Mạng lưới sạc nhanh của hãng Tesla với hơn 25.000 bộ sạc tăng áp trên toàn cầu đang mang lại lợi thế cạnh tranh cho hãng này. Giám đốc điều hành hãng sản xuất ô tô điện Tesla, tỷ phú Elon Musk cho biết, công ty này có kế hoạch mở mạng lưới siêu sạc cho các loại xe điện khác vào cuối năm nay. Mạng lưới sạc nhanh của hãng Tesla với hơn 25.000 bộ sạc tăng áp trên toàn cầu đang mang lại lợi thế cạnh tranh cho hãng này. Trong khi đó, các hãng sản xuất ô tô khác cũng đã thành lập liên minh hoặc đầu tư vào các công ty khởi nghiệp cho mạng lưới trạm sạc khi họ dồn dập tung ra thị trường những mẫu xe mới. Tháng trước, Bộ trưởng Giao thông Đức Andrew Schleier cho biết ông đang cố gắng thuyết phục Tesla mở mạng lưới sạc cho các nhà sản xuất ô tô khác để giúp người điều khiển xe điện sạc dễ dàng hơn. Trong khi đó, tại Mỹ, thì chính quyền Tổng thống Joe Biden vào tháng trước đã chấp nhận một thỏa thuận lưỡng đảng tại Thượng viện để chi 1.200 tỷ đô la cho các dự án xây dựng cơ sở hạ tầng, bao gồm 7,5 tỷ đô la cho cơ sở hạ tầng xe điện, trong đó có cả các trạm sạc. Vào ngày 21 tháng 7 vừa qua, Cơ quan Quản lý Không gian mạng Trung Quốc CAC cho biết họ đã triệu tập đại diện của Kuaishou, công cụ nhắn tin QQ của Tencent, Taobao của Alibaba và Weibo vì phát tán nội dung không phù hợp với trẻ em. Trong một tuyên bố, CAC cho biết họ đã ra lệnh cho các nền tảng này phải cài chỉnh và làm sạch tất cả nội dung bất hợp pháp. Theo sau lệnh này sẽ là các biện pháp trừng phạt. Cũng tại Trung Quốc, mới đây, chính quyền nước này đã quyết định ban hành một số biện pháp khuyến khích nhằm hỗ trợ chính sách sinh con thứ ba của nước này với mục đích đẩy mạnh sự phát triển dân số một cách cân bằng và lâu dài. Ủy ban Trung ương Đảng cầm quyền Trung Quốc và Quốc vụ Viện Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa đã thông qua quyết định cho phép một cặp vợ chồng có 3 con, cũng như thực hiện nhiều biện pháp hỗ trợ để khuyến khích sinh con. Theo đó, thì đến năm 2005, về cơ bản thì Trung Quốc đã thiết lập một hệ thống chính sách hỗ trợ tích cực cho việc sinh nở với dịch vụ tốt hơn và chi phí sinh đẻ, chăm sóc cũng như giáo dục thấp hơn. Mục tiêu đến năm 2035, thì Trung Quốc sẽ tiếp tục cải thiện các chính sách và quy định nhằm đảm bảo sự phát triển dân số và cơ cấu dân số ổn định trong dài hạn. Bên cạnh đó, quyết định trên cũng nêu rõ, luật dân sự và kế hoạch hóa gia đình cũng được sửa đổi để hợp pháp hóa chính sách 3 con, bao gồm việc xóa bỏ quy định phạt tiền đối với những cặp vợ chồng vi phạm sinh nhiều con hơn mức cho phép trong luật kế hoạch hóa gia đình.
Giới chức Trung Quốc cho biết quyết định trên sẽ giúp cải thiện cơ cấu nhân khẩu học của nước này, cũng như thực hiện chiến lược quốc gia trong việc chủ động ứng phó với già hóa dân số. Điều này không những duy trì lợi thế về nguồn nhân lực cho Trung Quốc, mà còn sẽ kiềm hãm sự tụt giảm của tỷ sinh trong nước, đồng thời củng cố những thành tựu xây dựng một xã hội thịnh vượng vừa phải về mọi mặt. Tương tự Trung Quốc, trong bối cảnh tỷ lệ sinh giảm đáng kể, thì mới đây, chính phủ Iran đã tung ra một ứng dụng mai mối với mục đích thúc đẩy hôn nhân ở quốc gia Hồi giáo, vốn có những quy định hạn chế nghiêm ngặt về sự tiếp xúc giữa nam và nữ không có cùng huyết thống. Nhà nước Iran mới đây đã phê duyệt một ứng dụng được phát triển bởi một cơ quan văn hóa Hồi giáo trực thuộc nhà nước mang tên Hamdam, hay còn được gọi là Companion. Thông qua việc người dùng xác minh danh tính và thực hiện các bài kiểm tra khả năng tương thích tâm lý, ứng dụng này sẽ đưa ra lời khuyên cho những người trẻ độc thân đang có nhu cầu tìm kiếm bạn đời. Bên cạnh đó, nó còn cung cấp các dịch vụ kết hợp tư vấn cho các cặp vợ chồng tương lai và gia đình của họ, từ khi họ kết đôi cho tới 4 năm sau kết hôn. Ứng dụng Hamdam được ra đời trong bối cảnh tỷ lệ sinh tại Iran giảm 25% trong 4 năm qua, ở mức 1,7 con trên một phụ nữ. Các chuyên gia cho rằng nguyên nhân có thể là do bắt nguồn từ việc nhiều người trẻ tại Iran hiện nay từ chối hôn nhân sắp đặt truyền thống và muốn tự quyết định tương lai của mình, nhưng điều đó là bị cấm theo luật Hồi giáo. Trước đó, thì nhằm tăng tỷ lệ sinh trong nước, Iran đã đảo ngược các chính sách kế hoạch hóa gia đình từ một thập kỷ trước, khiến các biện pháp tránh thai vốn được cung cấp miễn phí lại dần trở nên khó mua hơn. Trong một sắc lệnh được ban hành vào năm 2014, thì lãnh tụ tối cao Ayatollah Ali Khamenei đã khẳng định rằng việc tăng dân số sẽ củng cố bản sắc dân tộc và chống lại những khía cạnh không mong muốn của lối sống phương Tây. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý về môi trường. Mới đây, Chủ tịch Hội nghị khí hậu sắp tới của Liên Hiệp Quốc, được gọi là COP26, ông Alok Sharma cho biết các cuộc đàm phán về biến đổi khí hậu trong năm nay cần phải tập trung vào việc đẩy lùi việc sử dụng điện than. Như vậy mới có thể thực hiện được các cam kết về việc làm giảm nhiệt độ trung bình toàn cầu xuống dưới 2 độ C trong thế kỷ này. Vương quốc Anh sẽ tổ chức hội nghị khí hậu tiếp theo của Liên Hiệp Quốc COP26 vào tháng 11 tại Glasgow, Scotland, và chủ tịch của hội nghị lần này là ông Alok Sharma. Cuộc họp nhằm thúc đẩy cam kết của các quốc gia về việc giảm nhiệt độ trung bình toàn cầu ở mức 2 độ C trong thế kỷ này, vốn đã được nhất trí theo thỏa thuận Paris vào năm 2015, nhằm tránh các tác động của sóng nhiệt, lũ lụt và hạn hán. Trong một cuộc phỏng vấn với Reuters, thì ông Alok Sharma, chủ tịch COP26 của Vương quốc Anh, cho biết ông muốn các nước, đặc biệt là các nước phát triển, phải chấm dứt sử dụng điện than. Vào tháng 5, thì G7 đã cam kết sẽ nhanh chóng mở rộng quy mô công nghệ và chính sách thúc đẩy quá trình chuyển đổi công nghệ điện than, bao gồm chấm dứt bổ sung hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong lĩnh vực này. Tuy nhiên, thực tế là vẫn có nhiều quốc gia vẫn tài trợ và có kế hoạch xây dựng các nhà máy điện than mới. Sau khi lũ lụt thảm khốc quét qua Tây Bắc châu Âu vào tuần trước và cháy rừng tiếp tục hoành hành khắp miền Nam Oregon của Mỹ, thì các bộ trưởng năng lượng và khí hậu của G20 sẽ họp vào tuần này tại Ý để cố gắng cắt giảm lượng khí thải và cam kết tăng hỗ trợ tài chính cho các mục tiêu khí hậu. G20 đã cam kết hỗ trợ ít nhất 297 tỷ đô la cho năng lượng nhiên liệu hóa thạch kể từ khi cuộc khủng hoảng Covid-19 bắt đầu vào năm 2020. Vừa qua, Ngân hàng Trung ương Nhật Bản BOJ đã công bố một kế hoạch mới nhằm tăng cường tài trợ cho việc chống biến đổi khí hậu. Theo đó, BOJ sẽ triển khai chương trình cho vay với lãi suất 0% cho các tổ chức tài chính đầu tư vào những dự án không phát thải carbon. BOJ hy vọng sẽ khởi động kế hoạch này vào cuối năm nay cho đến năm tài chính 2030. Trong một cuộc phỏng vấn, ông Kuroda Haruhiko, thống đốc BOJ, bày tỏ hy vọng rằng không chỉ các tổ chức tài chính mà bản thân các công ty cũng có thể đảm bảo đầu tư và nguồn nhân lực cần thiết vào công cuộc giảm lượng khí thải CO2. Vẫn là một thông tin về môi trường khác, mới đây nhóm nhạc Coldplay của Anh đã tài trợ một chiếc tàu thủy để dọn rác nhựa trên sông Klang ở bang Selangor của Malaysia. Tàu thủy này có tên là Interceptor, do tổ chức phi lợi nhuận The Ocean Cleanup của Hà Lan chế tạo, với mục đích là ngăn rác thải ra đại dương. Đây là chiếc Interceptor thứ hai được triển khai tới Malaysia vào tháng 3. Chiếc đầu tiên được nhận là vào năm 2019. Sông Klang nằm trong số 50 con sông ô nhiễm nhất trên thế giới kể từ những năm 1990 do quản lý nước kém, chất thải công nghiệp và lở đất thường xuyên. Một số thông tin thú vị khác, quý vị thân mến, theo truyền thông địa phương, tòa nhà cao nhất EU ở thị trấn Benidorm, Tây Ban Nha cuối cùng đã được hoàn thiện sau 12 năm chậm tiến độ cũng như trải qua tay nhiều chủ sở hữu. Tòa nhà cao tầng Im Temple được mệnh danh là tòa chung cư cao nhất trên lãnh thổ các nước Liên minh châu Âu EU, tọa lạc tại thị trấn Benidorm, Tây Ban Nha, mới đây đã hoàn tất quá trình xây dựng.
Temple gồm 2 tháp giống hệt nhau với 47 tầng, có chiều dài 187 m và được trang bị hệ thống thang máy nhanh nhất Tây Ban Nha, với thời gian đi từ tầng trệt đến tầng thượng của tòa nhà chỉ mất 52 giây. Truyền thông địa phương cho biết 2 tháp của Temple được kết nối với nhau bởi một cấu trúc hình kim cương có chớp là đỉnh của tòa nhà. Đó cũng là nơi có căn penthouse trị giá khoảng 2,35 triệu đô la. Tại các tầng khác thì mỗi căn hộ có giá khởi điểm từ 302.000 đô la. Đến thời điểm hiện tại thì 100 trong tổng 256 căn hộ tại tòa nhà Temple đã được bán. Trong số đó thì khoảng 60% khách hàng là người Tây Ban Nha, số khác còn lại đến từ Nga, Đức, Bỉ và các nước Bắc Âu. Dự án xây dựng tòa nhà Temple được giới thiệu vào năm 2005 và dự kiến hoàn thành trong 4 năm sau đó, với kỳ vọng làm hồi sinh nền kinh tế của Benidorm, biến thị trấn có chưa đầy 100.000 dân sinh sống trở thành trung tâm du lịch như Miami bên bờ Địa Trung Hải. Tuy nhiên thì dự án đã bị trì trệ kể từ năm 2008 do cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu. Tới tháng 3 2004, khi các hạng mục xây dựng gần như được hoàn tất, chủ đầu tư dự án tuyên bố phá sản. Đến năm 2018 thì tòa nhà được mua lại bởi tập đoàn SVB Global với giá 60 triệu đô la. Mới đây, một con cừu đực quý hiếm với 5 chiếc sừng đã thu hút sự chú ý của nhiều người dân tại Nigeria khi họ đang đi mua sắm để chuẩn bị cho dịp lễ Eid al-Adha của người Hồi giáo. Tại khu chợ đông đúc của Lagos, Nigeria, nhiều người dân đã rất tò mò dừng lại để xem con vật trông kỳ dị khác biệt so với nhiều con vật khác được bày bán trong dịp lễ Eid al-Adha của người Hồi giáo, hay còn được gọi là Eid el-Kabir ở nước này. Đoạn video được đăng tải cho thấy con vật này là chú cừu đực có 5 sừng trên đầu. Nhiều người bình luận rằng nó như vị thần nhỏ vì những chiếc sừng của nó như thể một chiếc vương miện. Một người dân sống trong khu vực cho biết, tôi chưa bao giờ thấy điều này trước đây và nó đang xảy ra trong một thời kỳ lễ hội. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy một con cừu đực có 5 sừng. Nó tượng trưng cho điều lành, mặt thần linh vào thời điểm mà những người Hồi giáo chúng tôi đang chào đón dịp lễ Eid el-Kabir. Eid al-Adha là một trong 2 dịp lễ lớn của người Hồi giáo được tổ chức nhằm tưởng nhớ nhà tiên tri Abraham sẵn sàng hy sinh con trai Ismail của mình như một hành động tuân theo Thánh Allah trước khi Thánh Allah can thiệp cấp cho ông ta một con cừu đực để làm vật hiến tế thay thế. Theo nguồn tin địa phương thì con cừu đực 5 sừng trên sau đó đã được bán cho một người dân trong khu vực. Thông tin thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Ngọc Anh xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.